Mến chào quý vị và các bạn. Chào mừng quý vị và bạn đến với kênh Hà Nội Phố. Thưa quý vị, mướp đắng, còn gọi là khổ qua, là một loại cây mọc ở khu vực ôn đới và nhiệt đới. Có lẽ có nguồn gốc từ Đông Nam Á. Hiện tại nó xuất hiện bao gồm các vùng Đông Phi, châu Á, Caribe và Nam Mỹ. Nó được sử dụng làm thực phẩm cũng như làm thuốc. Mướp đắng cùng họ với bí, dưa hấu, dưa đỏ, dưa chuột, vân vân. Lá và dây leo của mướp đắng đều đã được sử dụng, nhưng quả là một phần an toàn và phổ biến nhất của cây được sử dụng làm thuốc. Như vậy, ăn mướp đắng có tác dụng gì? Mời quý vị và bạn cùng Hà Nội Phố chúng ta cùng tìm hiểu nhé. Mướp đắng chứa nhiều chất dinh dưỡng quan trọng với cơ thể, đặc biệt là các loại vitamin và khoáng chất. Theo Đông y, mướp đắng có vị đắng, tính hàn, tác dụng thanh nhiệt, sáng mắt, giải độc, thích hợp với các chứng nhiệt sinh ra nóng, làm sáng mắt, mát tim, nhuận tràng, bổ thận, tráng dương, vân vân. Một số nghiên cứu đã chỉ ra rằng mướp đắng sẽ làm giảm lượng đường trong máu thông qua việc tăng chuyển hóa glucose. Mướp đắng giúp giảm được mức cholesterol, giảm cholesterol làm giảm đáng kể nguy cơ đau tim, bệnh tim và đột quỵ. Giống như hầu hết các loại thực vật, mướp đắng cực kỳ ít calo và có thể tạo cảm giác no lâu hơn nên có thể trở thành thực phẩm giảm cân hiệu quả. Thực phẩm hoặc đồ uống từ mướp đắng rất có lợi cho da. Dùng thường xuyên, mướp đắng được cho là có tác dụng làm sáng da và hữu ích trong việc điều trị mụn trứng cá, bệnh vẩy nến và bệnh tràng. Một trong những lợi ích sức khỏe đáng ngạc nhiên nhất của mướp đắng đó là đặc tính chống ung thư. Mướp đắng đã được chứng minh là làm gián đoạn quá trình sản xuất glucose và có khả năng ức chế sự phát triển của các tế bào ung thư tuyến tụy. Có một số lợi ích khi mà bạn thường xuyên uống thuốc bổ gan. Thuốc bổ hỗ trợ về tiêu hóa, cải thiện chức năng túi mật và giảm tính nước, xơ gan, viêm gan, táo bón có thể thuyên giảm với bài thuốc bổ gan đến từ mướp đắng. Hôm nay Duy sẽ chia sẻ với quý vị món mướp đắng xào trứng. Món này rất thơm ngon và dễ chế biến. Quý vị hãy thêm món này vào thực đơn của gia đình mình nhé. Mướp đắng rất hữu hiệu để phòng ngừa cảm lạnh hay bệnh nhiễm trùng đường ruột. Chúng cũng giúp ngăn chặn và hạn chế khả năng dị ứng thực phẩm cũng như loại bỏ nhiễm trùng nấm men một cách tự nhiên. Một lợi ích bổ sung của mướp đắng là giảm nguy cơ mắc chứng trào ngược dạ dày, thực quản và chứng khó tiêu. Sỏi thận là một tình trạng bệnh lý nghiêm trọng. Mướp đắng có thể sẽ hữu ích trong việc loại bỏ sỏi thận thông qua việc phá vỡ chúng một cách tự nhiên. Mướp đắng làm giảm nồng độ axit giúp tạo ra sỏi thận gây đau đớn. Khi tìm hiểu đến đây, chúng ta đã biết mướp đắng là một loại thực phẩm cực kỳ có lợi cho sức khỏe đối với mỗi chúng ta, đúng không ạ? Chúng là nguồn cung cấp vitamin C đứng đầu trong số các loại thực phẩm. Tuy nhiên, mướp đắng có thể chứa các chất alkaloid như quinin và morodicin, nhựa và saponin, glycoside có thể là nguyên nhân gây ra trứng không dung nạp ở một số người. Vị đắng và tính độc của chúng có thể giảm đi phần nào bằng cách chúng ta trần sơ qua nước hoặc ngâm trong nước muối tối đa 10 phút. Các triệu chứng nhiễm độc có thể bao gồm tiết nhiều nước bọt, đỏ mặt, mờ thị lực, đau dạ dày, buồn nôn, tiêu chảy và yếu cơ. Nhưng chúng ta cũng không thể phủ nhận được công dụng rất tuyệt vời của mướp đắng. Mời quý vị và bạn cùng Duy Hà Nội Phố chúng ta cùng bắt đầu chế biến món ăn này nhé. Thưa quý vị, Duy có 3 quả mướp đắng. Duy sẽ bổ đôi ra. Sau đó Duy sẽ lấy thìa, Duy cạo sạch ruột trắng này đi quý vị nhé. Vì ruột trắng này là cái phần đắng nhất quý vị ạ.
Duy có nửa thìa muối, Duy pha nước muối loãng quý vị nhé. Sau đó Duy cho vào đây để ngâm. Mục đích ngâm nước muối làm sạch mướp đắng quý vị ạ. Quan trọng nữa là chúng ta sẽ làm giảm bớt được cái độ đắng của mướp đắng. Chúng ta ngâm trong 5 phút nhé. Thưa quý vị, trong thời gian chúng ta chờ đợi thì chúng ta sẽ đập hành. Sau đó Duy đập tỏi nhé. Duy có 4 quả cà chua nhót. Nếu chúng ta không có cà chua nhót, chúng ta dùng cà chua thường cũng được. Thưa quý vị, sau 5 phút Duy rửa sạch qua 1-2 lần nước. Bây giờ Duy sẽ để ráo nước quý vị nhé. Duy có 2 quả trứng quý vị nhé. Duy cho chảo lên bếp, Duy cho dầu ăn vào. Khi dầu nóng, Duy cho hành, cho tỏi, phi lên. Khi phi thơm hành tỏi, Duy sẽ cho mướp đắng vào. Duy cho 1 thìa hạt nêm. Duy cho nửa thìa muối vào trứng quý vị nhé. Sau đó trộn đều lên. Duy cho ít hạt tiêu. Khi mướp tái như thế này đúng không ạ? Duy cho cà chua vào. Khi chúng ta xào, chúng ta để lửa vừa thôi. Thưa quý vị, chúng ta thử khi mướp đắng chín vừa tới nhé. Duy sẽ cho trứng vào. Trứng cũng vừa chín tới thôi quý vị nhé. Từ lúc cho trứng vào chúng ta xào từ 1 đến 2 phút thôi. Thành phẩm của chúng ta đã xong. Bây giờ Duy tắt bếp nhé. Đơn giản đúng không ạ? Duy mời quý vị nhé. Thưa quý vị, mướp đắng xào trứng rất phù hợp để ăn với cơm khi món ăn này còn đang nóng. Chúc các bạn thành công nhé. Cảm ơn quý vị đã chú ý theo dõi. Nhớ nhấn like để ủng hộ kênh nhé. Đừng quên nhấn đăng ký để đón xem những video mới nhất. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị.